chó rất là đáng yêu nè. Bên trong chúng ta cũng có một căn phòng rất là đầy đủ nha. Chúng ta có phòng ngủ nha, một tủ quần áo và căn phòng bếp nè, và những món ăn thật là ngon cùng với một bồn tắm nè. Rất là dễ thương đúng không nè? Và bây giờ chị sẽ bắt đầu chơi thử nha. Nếu các em thấy yêu thích quyển sách này thì hãy bình luận ngay bên dưới video cho chị biết với nhé. Và bây giờ chị sẽ bắt đầu hướng dẫn cho các em cách làm nha. Đầu tiên là chúng ta sẽ in những cái trang nền này ra trước nè. Các em có thể bấm dừng video lại để vẽ, hoặc là bình luận dưới video để chị gửi link cho các em nha. Sau khi đã in xong rồi nè thì chúng ta sẽ bắt đầu sử dụng kéo để cắt tất cả ra nhé. Và sau khi cắt xong thì đây là những gì mà chúng ta đã cắt được rồi nè. Rất là nhiều và dễ thương đúng không nè? Và bước đầu tiên chính là chúng ta sẽ cần ráp những cái trang nền này trước nha. Chúng ta sẽ làm theo từng căn phòng nha.
vậy là chị đã hoàn thành xong quyển sách rồi nè. Và chị biết rằng sau khi các em xem xong video là các em cũng đã biết làm rồi đúng không nè? Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Và các em hãy bình luận cho chị biết rằng chúng ta nên làm quyển sách gì nha. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh.